Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay ngày 12 tháng 11. Chương trình hôm nay sẽ có những tin tức đáng chú ý sau. Xung đột Nga-Ukraine đã bước qua tháng thứ 9 và chưa có dấu hiệu kết thúc. Một số thông tin cho rằng thêm nhiều nước khác cũng đang tham gia vào xung đột này bằng cách cung cấp vũ khí cho hai bên trực tiếp đối đầu nhau là Moscow và Kiev. Trong đó nổi bật là Hàn Quốc và Triều Tiên. Trang Asian Times nhận định cuộc chạy đua trang bị vũ khí cho Nga và Ukraine dường như đang kéo hai miền Triều Tiên vào cuộc xung đột mới. Liên quan đến quyết định rút quân khỏi Kherson gần đây của quân đội Nga, Điện Kremlin khẳng định khu vực này vẫn là một phần của Liên bang Nga. Hôm 11 tháng 11, Liên Hợp Quốc và Nga bắt đầu chuỗi đàm phán giải quyết các vấn đề liên quan đến thỏa thuận vận chuyển ngũ cốc qua Biển Đen. Những tin tức nổi bật khác, Đại sứ Nga tại Washington bày tỏ chúng tôi mong muốn một mối quan hệ khác giữa Moscow và Washington, giữa lúc mối quan hệ hai nước đang rơi vào tình trạng bế tắc nhất từ trước đến nay. Bắc Kinh chỉ trích tuyên bố của Tổng thống Mỹ Joe Biden gần đây về mối quan hệ Nga-Trung. Song song với đó, Trung Quốc cũng cảnh báo Mỹ không tiết lộ nội dung cuộc họp giữa Chủ tịch Tập Cận Bình và Tổng thống Joe Biden cho Đài Loan. Trong thông báo mới nhất, Nhà Trắng cho biết Tổng thống Joe Biden sẽ đề cập đến vấn đề Triều Tiên trong cuộc gặp sắp tới với Chủ tịch Tập Cận Bình của Trung Quốc. Trở lại chính trường Mỹ, khi cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ chưa có kết quả chính thức, các ứng viên Cộng hòa tiềm năng đã thể hiện thái độ sẵn sàng đối đầu với ông Trump để trở thành đại diện tranh cử năm 2024. Tuy nhiên, họ còn phải đối mặt với một cuộc chiến với ông Trump khi cựu Tổng thống đang có ý định quay trở lại tái tranh cử. Một quan chức cấp cao của Mỹ bị yêu cầu từ chức vì vượt biên. Phần cuối chương trình là những sự kiện đặc sắc. Cựu danh thủ người Tây Ban Nha David Villa giới thiệu cúp vàng World Cup ở Ả Rập Xê Út. Triển lãm về lịch sử Ukraine ở Nga thu hút hàng trăm lượt khách tham quan trong ngày đầu mở cửa. Đồng hồ Big Ben sắp ngân vang trở lại sau 5 năm trùng tu. Mỗi ngày một câu chuyện, hôm nay hãy cùng chúng tôi đến với Nhật Bản để tìm hiểu một nghi lễ truyền thống thú vị dành cho những chú chó robot. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị khán giả trở lại với chương trình Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, sau hơn 9 tháng nổ ra, cuộc xung đột ở Đông Âu ngày càng có thêm nhiều bên tham gia vào hỗ trợ quân sự cho chính quyền Moscow lẫn Kiev, sau khi có thông tin cho rằng Triều Tiên đã bí mật chuyển giao đạn pháo cho Nga. Mới đây, truyền thông Mỹ đưa tin Hàn Quốc có thể bắt đầu cung cấp lựu pháo cho Ukraine thông qua một thỏa thuận vũ khí tuyệt mật giữa Seoul và Washington. Trước những diễn biến này, trang Asian Times nhận định cuộc chạy đua tích trữ vũ khí cho Nga và Ukraine đang kéo hai miền Triều Tiên vốn đã căng thẳng suốt nhiều thập kỷ qua vào một cuộc xung đột mới. Vào ngày 10 tháng 11, tờ The Wall Street Journal dẫn lời nguồn tin nội bộ của chính phủ Mỹ cho biết Washington sẽ mua 100.000 viên lựu pháo từ Hàn Quốc và số đạn này có thể gửi đến Ukraine. Thông tin về thỏa thuận được tiết lộ sau khi Ukraine yêu cầu Mỹ tăng cường viện trợ quân sự. Số đạn dược có thể giúp quân đội Kiev chiến đấu cho nhiều trận giao tranh khốc liệt. Vũ khí của Hàn Quốc sẽ giúp Mỹ củng cố viện trợ cho Ukraine và giảm áp lực cho kho dự trữ vũ khí đang dần cạn của mình. Trước đó, Bộ Quốc phòng Hàn Quốc đã thừa nhận các cuộc thảo luận về thương vụ lựu pháo đang diễn ra nhưng không tiết lộ cụ thể mục đích Washington mua số lượng lớn đạn pháo để làm gì. Và Seoul sẽ tiếp tục viện trợ nhân đạo, chứ không cung cấp vũ khí sát thương cho Ukraine vì lo ngại rạn nứt mối quan hệ hợp tác với Moscow cũng như vấn đề Triều Tiên. Tuy nhiên, sau khi Tổng thống Mỹ đưa tin về việc Bình Nhưỡng đã bí mật gửi đạn pháo cho Nga, lập trường của Hàn Quốc có lẽ đã thay đổi. Nếu thương vụ mua bán đạn pháo được thông qua, thì Seoul có thể được xem là cung cấp vũ khí cho Ukraine thông qua Mỹ. Trang Asian Times nhận định, đây là sự đáp trả của Hàn Quốc trước những lo ngại về việc Triều Tiên gửi vũ khí cho Nga. Điều này đã bất ngờ tạo ra một tình huống chưa từng có trước đây. Đó là cuộc đối đầu ở Đông Âu đang sử dụng vũ khí từ hai miền Triều Tiên, một khu vực vốn đã bị chia cắt và căng thẳng kéo dài từ nhiều thập kỷ qua. Hơn nữa, các nhà phân tích an ninh cho rằng Triều Tiên và Hàn Quốc đều sở hữu một kho vũ khí khá lớn do căng thẳng quân sự giữa hai miền. Vì vậy, hai nước này là nguồn cung cấp thích hợp khi Nga, Ukraine và các quốc gia đồng minh đều đang săn lùng lựu pháo để phục vụ cho xung đột ở Đông Âu vẫn đang tiếp diễn. Một số thông tin đáng chú ý về tình hình xung đột Ukraine liên quan đến hoạt động rút quân của lực lượng Nga khỏi Kherson gần đây.
Trong tuyên bố hôm qua 11 tháng 11, Điện Kremlin khẳng định rằng động thái này không ảnh hưởng đến tình trạng pháp lý của Kherson, bởi lẽ đây là khu vực đã được Nga tuyên bố sáp nhập hồi tháng 9. Phát biểu với truyền thông, người phát ngôn viên Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov, nói Kherson vẫn là một phần của Liên bang Nga. Tình trạng này là bất biến và đã được xác nhận về mặt pháp lý. Bình luận được ông Peskov đưa ra sau khi Bộ trưởng Quốc phòng Nga thông báo hoàn tất quá trình điều quân từ hữu ngạn sang tả ngạn sông Dnipro cùng ngày, mà không có thiệt hại nào về nhân lực hay vũ khí, phương tiện quân sự. Bộ cũng lưu ý rằng quân đội Nga đã hỗ trợ người dân muốn sơ tán và vượt sông an toàn, bất chấp các nỗ lực ngăn cản của lực lượng Ukraine. Hôm 9 tháng 11, Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu đã ra lệnh các lực lượng Nga rút quân khỏi thành phố Kherson, thủ phủ của tỉnh cùng tên, nhằm tránh những tổn thất không đáng có, đồng thời củng cố vị trí phòng thủ vững chắc hơn. Cuối tháng 9, Kherson cùng vùng Donetsk, Luhansk và Zaporizhzhia đã chính thức trở thành một phần của Nga sau một cuộc trưng cầu dân Ý. Kiev và phương Tây đã cáo buộc bỏ phiếu là một trò giả tạo và tuyên bố không công nhận kết quả này. Trong khi đó, một người phát ngôn của Liên Hợp Quốc cho biết, chuỗi đàm phán nhằm giải quyết những bất bình của Moscow về vấn đề liên quan đến thỏa thuận xuất khẩu ngũ cốc ở Biển Đen giữa phái đoàn Nga và các quan chức cấp cao của Liên Hợp Quốc đã chính thức bắt đầu tại Geneva vào hôm 11 tháng 11. Theo Reuters, các cuộc đàm phán diễn ra chỉ 8 ngày trước khi thỏa thuận ngũ cốc do Liên Hợp Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ làm trung gian vào tháng 7 hết hạn. Thỏa thuận đã giúp ngăn chặn cuộc khủng hoảng lương thực toàn cầu bằng cách cho phép xuất khẩu lương thực và phân bón từ một số cảng ở Biển Đen của Ukraine. Bà Alexandra Velusi, người phát ngôn của Liên Hợp Quốc cho biết, trưởng đoàn viện trợ của Liên Hợp Quốc, ông Martin Griffiths và quan chức thương mại cấp cao, ông Rebecca Greenspan, hiện đang họp cùng với Thứ trưởng Ngoại giao Nga, ông Sergei Vesenin, tại Văn phòng Liên Hợp Quốc ở Geneva. Bà nói thêm, cuộc thảo luận này được kỳ vọng sẽ mang lại tiến bộ trong việc tạo điều kiện thuận lợi cho các hoạt động xuất khẩu lương thực và phân bón có nguồn gốc từ Liên bang Nga sang thị trường toàn cầu mà không bị cản trở. Trước đó, Nga đã ngưng tham gia thỏa thuận ngũ cốc trong vòng 4 ngày, sau khi các tàu an ninh và dân sự của Moscow bị tấn công tại cảng Sevastopol. Nga đã cáo buộc Ukraine dùng máy bay không người lái tấn công vào hạm đội Biển Đen. Kiev không nhận trách nhiệm về vụ việc và phủ nhận việc sử dụng hành lang ngũ cốc cho các mục đích quân sự. Thưa quý vị, từ khi xung đột nổ ra, nhiều địa phương tại Ukraine đã đẩy mạnh việc xóa sổ những di sản Nga. Trong diễn biến mới nhất, chính quyền thủ đô Kiev đã thông báo áp đặt những hạn chế mới đối với việc sử dụng tiếng Nga trong giảng dạy. Dẫn thông báo trên website của Hội đồng thành phố Kiev, tiếng Nga sẽ bị loại bỏ khỏi chương trình giảng dạy của các trường công lập ở thủ đô, trong đó bao gồm trường mẫu giáo. Ông Vadim Vasychuk, người đứng đầu ban giáo dục của Hội đồng thành phố cho biết, biện pháp này là nhằm ổn định xã hội, đồng thời bảo vệ môi trường giáo dục khỏi các tác động của thế lực thù địch bên ngoài. Ngôn ngữ là một phần quan trọng của đất nước, nhất là trong thời kỳ xung đột, nó là vấn đề mang tính an ninh quốc gia, vị quan chức nhấn mạnh. Theo đó, tất cả các lớp học ở Kiev sẽ được giảng dạy bằng tiếng Ukraine, ngôn ngữ quốc gia duy nhất. Hồi tháng 8, Bộ Giáo dục Ukraine đã thông báo loại bỏ hầu hết các tác phẩm của tác giả Nga và Belarus ra khỏi chương trình giảng dạy. Tiếp nối chương trình là các tin tức quốc tế đáng chú ý khác. Thưa quý vị, mối quan hệ Nga và Mỹ đã lao dốc và xuống mức thấp nhất kể từ trước đến nay do cuộc xung đột ở Ukraine. Theo hãng thông tấn TASS, Đại sứ Nga tại Washington, ông Anatoly Antonov mới đây đã một lần nữa xác nhận điều này. Song nhà ngoại giao cũng bày tỏ mong muốn rằng sẽ thấy một mối quan hệ khác mà không phải cạnh tranh giữa Nga và Mỹ trong tương lai. Ông Antonov nói, tôi thấy thật ngây thơ khi chỉ dựa trên những thông tin bị tuồn ra trên các phương tiện truyền thông và tin rằng việc thay đổi nhằm đưa quan hệ Nga-Mỹ lên một con đường mới đang được tiến hành. Mối quan hệ của chúng tôi đang đối mặt với một cuộc khủng hoảng vô cùng sâu sắc và hiện không có cách nào cứu chữa. Theo ông, Washington vẫn đang chạy đua gây sức ép bằng các áp đặt các lệnh trừng phạt kinh tế và chính trị đối với Nga. Đại sứ Nga nhấn mạnh, các chính trị gia Mỹ tin rằng những động thái này sẽ khiến nước Nga yếu hơn, khiến Moscow không thể bảo vệ các quyền của mình trên trường quốc tế. Đó là điều mà Washington đang hướng tới trong nỗ lực loại bỏ Nga khỏi các cơ chế và thể chế đa phương. Ông nói thêm, chúng tôi, những nhà ngoại giao, đặc biệt là những người đang làm việc ở Washington, mong muốn thấy một mối quan hệ khác giữa Nga và Mỹ, một mối quan hệ có thể được xây dựng trên sự tôn trọng lợi ích quốc gia và dựa trên quyền bình đẳng.
Gần đây, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã có bình luận gây chú ý về mối quan hệ của Nga và Trung Quốc. Cụ thể, ông chủ Nhà Trắng đã nói rằng Bắc Kinh rất tôn trọng Nga và Tổng thống Vladimir Putin, nhưng cũng đang cố giữ khoảng cách với nước này. Ngay sau đó, thì phía Trung Quốc đã lên tiếng bác bỏ lập luận của Tổng thống Biden. Phát biểu trong cuộc họp báo hôm 11 tháng 11, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên khẳng định Trung Quốc và Nga có mối quan hệ vững chắc và là đối tác hợp tác chiến lược trong kỷ nguyên mới, không bao giờ tìm cách đối đầu nhau hay nhắm vào bên thứ ba. Phát ngôn viên Triệu Lập Kiên nói tiếp, mối quan hệ giữa Moscow và Bắc Kinh có thể phát triển lành mạnh và ổn định lâu dài là dựa vào sự tin tưởng dành cho nhau. Ngoài ra, Trung Quốc luôn sẵn sàng làm việc với Nga để thúc đẩy quan hệ hai nước đi theo đúng hướng, ông Triệu cho biết thêm. Trung Quốc đã nhiều lần từ chối lên án chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga ở Ukraine hay tham gia áp đặt các lệnh trừng phạt lên Moscow theo lời kêu gọi của phương Tây. Bắc Kinh cho rằng phương Tây và Kiev đã không giải quyết được những lo ngại chính đáng về an ninh của Moscow, đồng thời chỉ trích NATO vì đẩy căng thẳng giữa Moscow và Kiev bùng phát thành xung đột. Cũng trong cuộc họp báo hôm 11 tháng 11, khi được hỏi về những bình luận gần đây của Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ, ông Jake Sullivan, về việc ông nói Washington sẽ tiết lộ chi tiết với Đài Bắc về cuộc họp cấp cao trong tuần tới giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc, ông Triệu Lập Kiên đã đưa ra một phản ứng gay gắt. Thông tin được trang RT đăng tải mới đây. Cụ thể, ông Triệu đã nói rằng việc Mỹ nói sẽ thông báo cho đảo Đài Loan về cuộc gặp giữa các nguyên thủ Trung Quốc và Mỹ đã vi phạm nghiêm trọng nguyên tắc một Trung Quốc và các quy định của 3 thông cáo chung giữa hai nước Trung Mỹ. Điều này thực sự nghiêm trọng và Trung Quốc kiên quyết bác bỏ điều này. Ông Triệu tiếp tục lập luận rằng bất kỳ sự tương tác nào giữa Mỹ và đảo Đài Loan đều vi phạm nguyên tắc một Trung Quốc. Ông nói, chỉ có một Trung Quốc trên thế giới này. Đảo Đài Loan là một phần lãnh thổ không thể xâm phạm của Trung Quốc. Nguyên nhân sâu xa của căng thẳng ở eo biển Đài Loan là do chính quyền Đài Loan đã kêu gọi sự ủng hộ của Mỹ và một số người ở Mỹ có ý định sử dụng vấn đề Đài Loan để kiềm chế Trung Quốc. Ông khẳng định thêm, chính những động thái như thế này đang phá hoại hòa bình và ổn định trên eo biển Đài Loan. Được biết, ông Biden và ông Tập dự kiến sẽ gặp nhau vào tuần tới tại cuộc họp bên lề Hội nghị thượng đỉnh G20 ở Bali, Indonesia. Đây sẽ là cuộc gặp mặt trực tiếp đầu tiên giữa hai nhà lãnh đạo kể từ khi ông Biden nhậm chức vào năm ngoái. Trong khi đó, cùng ngày, Nhà Trắng cũng đưa ra những thông tin mới về cuộc hội đàm giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình bên lề Hội nghị thượng đỉnh G20 sẽ diễn ra vào tuần tới tại Bali. Theo Tòa Bạch Ốc, Tổng thống Biden sẽ đề cập đến vấn đề Triều Tiên với Chủ tịch Tập trong lần gặp mặt này. Cố vấn An ninh Quốc gia Nhà Trắng ông Jake Sullivan tiết lộ với các phóng viên, Tổng thống Biden sẽ nói với ông Tập Cận Bình rằng nếu Triều Tiên tiếp tục con đường hiện tại, điều đó sẽ dẫn đến sự hiện diện quân sự của Mỹ trong khu vực. Washington hy vọng buổi hội đàm trực tiếp sắp tới giữa ông Biden và ông Tập Cận Bình sẽ dẫn đến nhiều cuộc gặp như vậy hơn để cải thiện quan hệ giữa hai chính phủ. Thời gian qua, Triều Tiên đã bắn tên lửa đạn đạo với tần suất nhiều nhất từ trước đến nay và đang chuẩn bị khởi động lại chương trình thử nghiệm hạt nhân nhằm đáp trả những đợt tập trận quy mô lớn của Mỹ-Hàn. Tại Campuchia, Tổng thống Biden sẽ có cuộc hội đàm bên lề Hội nghị cấp cao ASEAN với hai nhà lãnh đạo Hàn Quốc và Nhật Bản để thảo luận trực tiếp về tăng cường hợp tác an ninh trong khu vực trước những động thái của Bình Nhưỡng. Một số thông tin đáng chú ý về chính trường Mỹ. Giữa lúc kết quả cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ trường hạ ngũ, một cố vấn của ông Donald Trump đã đưa ra lời cảnh báo rằng các đối thủ tiềm năng trong cùng Đảng Cộng Hòa nếu muốn tham gia cuộc đua đại diện cho Đảng tranh cử Tổng thống năm 2024 thì hãy sẵn sàng đối mặt với cuộc chiến cùng với ông Trump. Ngày 11 tháng 11, một cố vấn giấu tên của ông Trump nói với hãng tin Daily Beast rằng tôi mong ông Trump sẽ ra sân vào tuần tới. Thời gian qua, ông đã ngụ ý khá nhiều về việc sẽ tham gia vào cuộc tranh cử vị trí Tổng thống vào năm 2024. Theo vị cố vấn này, kể từ khi ông Trump chiến thắng 16 ứng viên Cộng hòa trong cuộc tranh cử năm 2016, cựu Tổng thống vẫn giữ vững sức ảnh hưởng của mình với Đảng Cộng hòa. Vì vậy, bất kỳ ứng viên nào đang có kế hoạch tham gia cuộc đua vào vị trí Tổng thống Mỹ năm 2024 đều phải chuẩn bị tinh thần đối đầu khốc liệt với ông Donald Trump. Theo Daily Beast, một số trợ lý thân cận khác của ông Trump tin rằng cựu Tổng thống nên hoãn thông báo quyết định ứng cử Tổng thống của mình cho đến khi quyền kiểm soát Thượng viện được xác định. Tuy nhiên, một số khác lại cho rằng ông Trump sẽ không hoãn thông báo của mình vì điều này sẽ thể hiện sự kém cỏi, hoàn toàn không giống với cá tính của ông.
việc tỷ phú Donald Trump một lần nữa trở lại chính trường chắc chắn sẽ gây ra tranh cãi vì cựu Tổng thống đang phải đối mặt với phiên điều trần luận tội cáo buộc ông đứng sau vụ bạo loạn xông vào Điện Capitol vào ngày 6 tháng 1 năm 2021. Theo Reuters, một quan chức biên giới cấp cao của Mỹ mới đây tiết lộ rằng ông đã bị yêu cầu từ chức hoặc không sẽ bị sa thải vì vấn đề vượt biên vẫn chưa được kiểm soát. Truyền thông Mỹ nhận định đây là dấu hiệu cho thấy chính quyền Tổng thống Joe Biden đang rất căng thẳng về số lượng kỷ lục người nhập cư trái phép vào Mỹ qua biên giới với Mexico. Tình trạng này cũng là một trong những điểm yếu mà Đảng Cộng hòa dùng để chỉ trích Đảng Dân Chủ trong cuộc bầu cử giữa kỳ vừa qua. Ủy viên Cơ quan Hải quan và Bảo vệ Biên giới Hoa Kỳ CBP, ông Chris Manners nói với hai tờ Los Angeles Times và Washington Post rằng mình đã bị Bộ trưởng An ninh Nội địa Alejandro Mayorkas yêu cầu từ chức vì vấn đề nhập cư trái phép chưa được giải quyết. Tuy nhiên, ông Manners khẳng định sẽ không từ chức và tiếp tục thực hiện những cam kết của mình với cơ quan. Hiện Nhà Trắng, Bộ An ninh Nội địa và CBP chưa đưa ra bất kỳ bình luận nào về thông tin trên. Theo một đảng viên Dân Chủ, dưới thời chính quyền Biden, số lượng người vượt biên qua biên giới Mexico vào Mỹ đã tăng lên mức kỷ lục. Chính vì vậy, Đảng Cộng hòa đã dùng thất bại này để chỉ trích Đảng Dân Chủ và giành được sự ủng hộ của cử tri. Trước đó, nội các của Tổng thống Biden cho biết họ đặt mục tiêu thiết lập cơ chế nhập cư có trật tự và nhân đạo. Tuy nhiên, với những gì đang diễn ra trên thực tế, chính phủ Mỹ hiện đang phải vật lộn với dòng người nhập cư tràn lan. Bên cạnh xung đột ở Ukraine, những căng thẳng trong quan hệ giữa các cường quốc, Hội nghị thượng đỉnh về hợp tác khí hậu COP27 ở Ai Cập cũng đang thu hút sự quan tâm của giới chính trị, truyền thông thế giới. Hôm qua 11 tháng 11, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã đến Ai Cập dự sự kiện này. Tại đây, ông chủ Nhà Trắng đã nói rằng chính quyền của ông sẽ chi những khoản ngân sách đã đề ra để tăng cường trách nhiệm của quốc gia trong việc ứng phó với biến đổi khí hậu, đồng thời cũng kêu gọi các nước cam kết thực hiện các mục tiêu này. Ông Biden nói thêm rằng chính sách khí hậu tốt đồng nghĩa với một chính sách kinh tế tốt. Ông phát biểu, tôi đứng ở đây với tư cách là Tổng thống của Hợp Chủng Quốc Hoa Kỳ và tự tin khẳng định rằng Mỹ sẽ đạt được các mục tiêu phát thải của mình vào năm 2030. Ông phát biểu tại cuộc họp rằng, chúng tôi đã đề ra mục tiêu hơn 2 tỷ trong năm nay. Tôi sẽ đấu tranh để xem liệu điều này và các mục tiêu khí hậu khác có được đóng góp đầy đủ hay không. Hôm nay chúng tôi công bố tài trợ trước hơn 150 triệu đô la cho các sáng kiến khí hậu hỗ trợ cho các nước châu Phi. Ông nói thêm rằng, cuộc xung đột ở Ukraine đang khiến việc đẩy mạnh các chính sách khí hậu ngày càng cấp thiết hơn bao giờ hết. Ông cũng kêu gọi mọi quốc gia theo đuổi các mục tiêu để hạn chế sự nóng lên toàn cầu. World Cup Qatar 2022, ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh năm nay, chỉ còn hơn một tuần nữa sẽ khởi tranh. Là một trong những hoạt động chào mừng sự kiện này, chiếc cúp vàng World Cup đã có chuyến đi vòng quanh thế giới và hiện đang dừng chân tại Ả Rập Xê Út. Trong sự kiện ở Riyadh, cựu danh thủ David Villa, nhà vô địch World Cup 2010, cùng đội tuyển Tây Ban Nha đã giới thiệu chiếc cúp danh giá trước đông đảo người hâm mộ. Riyadh cũng là điểm dừng chân cuối cùng của cúp vàng trước khi về đến Qatar trong ngày khai mạc vòng chung kết World Cup vào ngày 20 tháng 11 tới. Trong chuyến hành trình của mình, chiếc cúp vàng đã đi qua 51 quốc gia và vùng lãnh thổ, bao gồm 32 quốc gia sẽ góp mặt tại vòng chung kết sắp tới. David Villa từng góp mặt trong thế hệ vàng bóng đá Tây Ban Nha, giành chức vô địch Euro 2008 và World Cup 2010, cùng Casillas, Puyol, Xavi, Iniesta và Fernando Torres. Phần cuối chương trình sẽ là những sự kiện văn hóa xã hội nổi bật vừa diễn ra trên thế giới. Một cuộc triển lãm về lịch sử Ukraine tại Moscow đã thu hút hàng trăm lượt khách tham quan ngay trong ngày đầu mở cửa, ngày 11 tháng 11. Thông tin vừa được Reuters đăng tải. Cuộc triển lãm được tổ chức sau hơn 9 tháng Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Hướng dẫn viên tại triển lãm Yaroslav Katitonov nói với Reuters rằng những gì đang diễn ra ở Ukraine là một trong số những sự kiện được chúng tôi khắc họa lại tại đây. Cuộc triển lãm bao gồm 10 phòng được sắp xếp theo từng giai đoạn lịch sử của Ukraine, trong đó có một khu vực riêng về 4 vùng lãnh thổ của Ukraine được sáp nhập vào Liên bang Nga. Gần đây, đó là Donetsk, Luhansk, Kherson và Zaporizhzhia. Thật thú vị khi được đến đây, cuộc triển lãm đã mang lại cho tôi một bức tranh tổng thể về lịch sử Ukraine. Chúng tôi choáng ngợp bởi những gì mà cuộc triển lãm mang lại, những chi tiết trong quá khứ được tiết lộ một cách đầy đủ và chân thực. Đây là một cuộc triển lãm tuyệt vời.
Tháp đồng hồ Big Ben, một biểu tượng của thủ đô London, Anh, đã ngừng hoạt động, điểm chuông từ 5 năm trước. Sau nhiều năm trùng tu, chiếc đồng hồ này sẽ tiếp tục ngân vang đều đặn vào mỗi ngày. Theo kế hoạch, tháp đồng hồ Big Ben tại thủ đô London, Anh sẽ chính thức hoạt động trở lại kể từ ngày mai 13 tháng 11. Lúc 11 giờ ngày 11 tháng 11, rất đông người dân địa phương đã tụ tập xung quanh công trình biểu tượng này để lắng nghe tiếng ngân thử chuông, đồng thời kỷ niệm ngày đình chiến. Trong suốt thời gian 5 năm sửa chữa, đồng hồ Big Ben chỉ ngân lên vào thời khắc giao thừa hàng năm và hai sự kiện đặc biệt khác, bao gồm thời điểm Anh rời Liên minh châu Âu EU và tang lễ của nữ hoàng Elizabeth đệ nhị. Theo Washington Post, dự án trùng tu Big Ben lần này tiêu tốn 95 triệu đô la Mỹ từ ngân sách chính phủ Anh. Trong 5 năm, các kỹ sư đã phục dựng hơn 1.000 bộ phận của chiếc đồng hồ nặng 13,7 tấn. Đây cũng là khoảng thời gian Big Ben im lặng lâu nhất trong lịch sử 163 năm tồn tại của công trình mang tính biểu tượng này. Cuối cùng, hãy cùng với chúng tôi đến Nhật Bản để tìm hiểu về lễ hội Shichi-go-san truyền thống của xứ sở mặt trời mọc. Tham gia sự kiện, những người nuôi chó robot đã mặc kimono, mang con vật nuôi đặc biệt của mình đến các đền thờ trong khu vực để cầu bình an cho những người thân trong gia đình. Và những hình ảnh về lễ hội này cũng là lời chào tạm biệt của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào và hẹn gặp lại. Sony iBot, những con vật nuôi robot đang trở thành lựa chọn phổ biến của nhiều gia đình Nhật Bản trong việc tìm một người để bầu bạn và là chỗ dựa tinh thần. Nhất là trong bối cảnh nhiều căn hộ và chủ nhà không cho phép người thuê nuôi động vật. Thậm chí tại một đền thờ ở Tokyo, một phiên bản mới của nghi lễ truyền thống Shichi-go-san được tổ chức cho những người nuôi chó robot. Tôi yêu chó và rất muốn nuôi một con, nhưng căn hộ nơi chúng tôi ở lại không cho phép nuôi động vật. Vì vậy, chó robot là một lựa chọn khả dĩ nhất. Nhất là khi chúng tôi khá bận rộn với công việc. Nếu nuôi chó thật, bạn phải dành thời gian dắt chó đi dạo, nhưng chó robot thì không nhất thiết như vậy. Những chú chó robot có kích thước nhỏ bằng bàn tay được những chủ nuôi mang đến đền thờ để cầu sức khỏe cho chúng. Shichi-go-san trong tiếng Nhật có nghĩa là 753, là một lễ truyền thống khi phụ huynh đến đền thờ cầu bình an và may mắn cho con cái.